Hello mọi người, hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu hủ tiếu Nam Vang của nhà Diễm nha. Thì trong video này Diễm sẽ chia sẻ cái cách nấu hủ tiếu nước và cái cách mình làm cái nước sốt để mình làm cái hủ tiếu khô luôn. Thì hồi xưa ở Việt Nam Diễm hay ăn hủ tiếu khô ở cái nhân quán ở ngay đường Cống Quỳnh không biết bây giờ nó còn ở đó hay không. Thì rất là thích ăn cái món hủ tiếu khô. Thì cái cách làm như thế nào? Mời mọi người cùng vô bếp làm món hủ tiếu Nam Vang khô và nước này với Diễm nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi chuẩn bị cái phần thịt. Thì ở đây Diễm có cái phần thịt nạc dăm hay là thịt vai cũng được, nhưng mà nó có thêm phần xương thì mình sẽ lóc cái phần xương ra này để mình nấu nước súp. Còn cái phần thịt thì mình sẽ chia ra làm đôi. Phần nửa thì mình sẽ bằm ra, còn phần nửa mình sẽ để mình cắt miếng để mình luộc. Thì hủ tiếu Nam Vang mình có thể ăn chung thêm với lại tim nè, ăn chung thêm với gan nữa. Thì Diễm không có thích ăn gan, còn tim mỗi lần mua thì nó bán một lần rất là nhiều mà dạng đông đá nữa, mà rã đông ra thì ăn không có hết, nên là Diễm chỉ nấu là thịt với lại tôm thôi nha. Đó, phần xương đó Diễm cắt ra hầm nước, còn phần này thì Diễm sẽ băm ra. Thịt băm mình tự băm mình thấy ngon hơn là nhiều là mình thịt mua ha. Nhưng mà nếu mà mình không có thời gian thì mình cứ mua thịt xay sẵn cũng được. Sau khi băm xong Diễm sẽ cho vô cái túi ni lông này và mình sẽ ướp sơ cái phần thịt cho nó ngon. Diễm sẽ cho vô 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/3 muỗng cà phê đường và 1/3 muỗng cà phê bột hành. Có bột hành cho thịt nó thơm tại vì thịt heo bên đây nhiều khi nó hôi lắm. Mình sẽ cho vô tí xíu tiêu. Thì cái lượng thịt này thì khoảng cỡ 300g nha. Rồi mình sẽ bóp lên mình nhồi tí xíu cho nó đều cái hỗn hợp gia vị rồi mình sẽ cất, mình để đây. Diễm sẽ đi ướp luôn cái phần thịt miếng luôn. Thì ở đây Diễm cũng có 2 cái miếng thịt nè, mình cũng sẽ ướp sơ luôn cho nó ngon nha. Thì Diễm hồi lâu rồi Diễm nhận được cái chia sẻ là thịt làm xá xíu hay gì mình ướp đường thì cái miếng thịt mình nó sẽ mềm, nó ngon. Diễm sẽ cho thêm vô 2 cái củ hành tím để mình ướp vô cho cái thịt của mình nó thơm. Thịt heo thì nó hợp với củ hành lắm nha. Rồi 2 cái phần thịt này mình sẽ mang mình cất vô trong tủ lạnh, khi nào làm mình sẽ lấy ra để cho thịt nó tươi. Nấu nước lèo của hủ tiếu với mì đồ thì mình nên có tôm khô và khô mực nha, thì nó sẽ thơm và nó ngọt, nó ngon. Thì Diễm có 50g tôm khô và khoảng 4 con khô mực. Tại cái này mực này nhỏ đó nên Diễm dùng 4 con. Thì bây giờ mình sẽ đi mình nướng hoặc là mình rang cái phần tôm khô và khô mực này lên. Nếu mình có lửa than thì mình nướng nha, Diễm không có thì để làm cho tiện thì mình sẽ cho một cái chảo lên, mình bật cái lửa lên thật là lớn và mình sẽ nướng cái khô mực này. Mình nướng mình thấy khô mực nó đục lại và nó co lại đó, nó thiệt là thơm và nó hơi vàng là được. Đó, thì bây giờ nó bắt đầu nó co lại rồi đó. Đó, như vậy là được. Mình sẽ gấp ra rồi mình lau lại cái chảo cho sạch nha. Nếu mà không sạch thì mình rửa sơ lại dưới nước cũng được, tại cái phần đen này ăn rất có hại cho cơ thể. Rồi sau đó mình cho lại cái chảo lên bếp mình sẽ rang cái phần tôm khô này. Thì mình cũng rang với lại cái lửa lớn cho cái tôm khô này nó khô, nó ráo lại và cái mùi nó thơm lên nha. Tại nếu mà không rang thì nó hơi tanh. Khi mà mình thấy nó khô rồi thì mình sẽ nhắc khỏi bếp, mình lau cái chảo cho sạch rồi mình cho nước vào cái chảo này để mình trụng cái phần thịt heo. Thì Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê muối. Nếu mà mình thích ăn gan với tim đồ thì mình cũng sẽ cho gan với tim vô đây mình trụng. Nhưng mà nếu có gan tim thì mọi người cho thêm gừng với lại đầu hành lá, hoặc là hành lá cũng được nữa cho nó thơm Mình sẽ trụng sơ khoảng từ 3 đến 5 phút ở cái lửa lớn, sau đó mình vớt ra. Nếu mà gan với tim thì mình vớt ra mình cho vô trong nước lạnh nha, để giúp cho nó săn lại. Thì lúc mà mình luộc mình nấu lâu thì gan tim nó vẫn giòn ngon. Diễm sẽ cho lại phần xương heo, tôm khô, khô mực vào lại trong một cái nồi to. Mình sẽ có một cái củ hành tây to luôn nha. Khoảng 5 tới 6 cái tép tỏi lột vỏ rồi. Và 4 cái rễ ngò. Thì mình nấu nước lèo hủ tiếu mình nên cho rễ ngò thì cái nước lèo của mình nó thơm lắm. Và Diễm có khoảng 200g củ cải trắng. Cái củ này thì nó nhỏ nhỏ, Diễm cân được 200g. Diễm sẽ nấu 2 lít nước. Thì 2 lít nước này mình nấu khoảng cỡ được từ 5 tới 6 tô nha. Tại nhà Diễm có 3 người thôi nên Diễm nấu một lần rất là ít.
Mình bắt lên bếp á, bật lửa lớn nhất á, để cho nước nó sôi lên. Diễm sẽ cho vào 2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường phèn. Mình nêm trước như vậy đi, tí xíu nữa mình hầm xương xong mình sẽ nêm lại nha. Khi mà nước sôi nó sẽ nổi bọt lên á, thì mình sẽ hớt cái phần bọt này cho sạch. Và nếu mà để mà nấu mà nước dùng cho nó trong á, thì mình lúc nào mình cũng để cho nước nó sôi vừa thôi, không có sôi thiệt là nhiều nha. Tại vì sôi sùng sục nhiều quá thì cái bọt nó sẽ làm cho cái nước của mình nó bị đục. Diễm đậy nắp lại sau khi hớt bọt sạch rồi đó, thì mình sẽ nấu với cái lửa nhỏ trong vòng từ 90 phút. Thì mình nấu cái này lửa riu riu luôn, lúc nào cái lửa cũng như vậy thì cái nước lèo của mình nó sẽ trong. Bây giờ Diễm sẽ đi chuẩn bị cái phần mà tỏi phi đó. Hủ tiếu Nam Vang thì coi phải có cái phần tỏi phi này nó mới thơm. Diễm có khoảng 50 gram á, mình sẽ cắt ra nha, mình đừng có bằm, tại bằm thì nó sẽ nhuyễn lắm. Nó cắt ra như vậy nè. Bây giờ mình sẽ đi mình làm cái phần tỏi phi này, thì Diễm sẽ cho vô 150 ml dầu ăn, hoặc là mình cho vô ngập cái tỏi là được, tại tùy cái nồi mình, cái nồi to hay nhỏ đó. Cho tỏi vào thì mình bật bếp lên, khi mà mình thấy cái dầu nó sôi á thì mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ. Thì chịu khó mình chiên á, cái lửa nhỏ thì lâu tí xíu, nhưng mà cái tỏi phi của mình nó sẽ giòn rất là lâu. Khi mà mình nhìn thấy tỏi nó chuyển sang cái màu hơi vàng nha, hơi vàng chứ không phải thật là vàng, thì mình sẽ nhắc khỏi bếp. Thì lúc mà nhắc khỏi bếp rồi mình cũng tiếp tục mình đảo nha. Cái này Diễm quay nhanh nên thấy Diễm quay cái tay nhanh quá. Đó, mình đảo cho mình thấy cái màu nó vàng sậm hơn tí xíu thì mình đổ ra là vừa. Còn nếu mà ở trong dầu mà cái tỏi nó vàng quá thì ra ngoài nó sẽ thành màu nâu đậm luôn, không ngon. Cái nước súp này Diễm hầm nó đã xong rồi, thì bây giờ Diễm sẽ vớt cái phần củ cải trắng, phần tỏi, phần rễ ngò và cái củ hành ra khỏi nước lèo luôn nha. Và mình sẽ nêm nếm. Thì Diễm sẽ nêm vô 1,5 muỗng cà phê muối. Mình nên nêm lại nha, mình nêm trước 1 muỗng coi nhớ như thế nào rồi mình hãy nêm thêm. Và 2 muỗng cà phê đường phèn. Thì trong video này quay có 1,5 muỗng thôi, nhưng mà Diễm thấy 1,5 nó chưa có ngon. Diễm có lúc sau Diễm có cho thêm nửa muỗng cà phê vô nữa. Và mình nêm vô 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Thì bột nêm gà nó sẽ làm cho cái nước lèo của mình hơi đục, nhưng mà nếu mình để lâu tí xíu, lắng xuống tí xíu thì nước lèo mình nó cũng trong và ngon. Còn nếu mình ăn bột ngọt thì mình nêm bột ngọt nha. Mình hớt sơ lại cái bọt cho nó sạch. Ở đây Diễm có khoảng 8 con tôm đã lột vỏ và lấy cái chỉ đen ngay chỗ cái sống lưng nha. Mình thích ăn nhiều thì mình cho tôm nhiều thôi. Đây là cái phần thịt miếng á, hồi nãy giờ Diễm đã cắt ra thành từng lát như vậy. Mình nên cắt mỏng hơn tí xíu, cái này Diễm cắt hơi dày. Mình lấy cái nồi mà hồi nãy phi tỏi đó, mình sẽ cho lên bếp. Mình lấy khoảng 100 ml cái nước súp, nước lèo á, mình cho vô nước sôi á, thì mình sẽ cho cái phần thịt lát này vô mình trụng. Thì mình trụng với lửa lớn nha, mình trụng tới nào mình thấy thịt chín là được, đừng có trụng lâu quá thì cái thịt của mình nó sẽ bị khô, không có còn ngon. Nếu mà mình không có cái thịt nạc dăm này thì mình mua thịt thăn heo, rồi mình mua xương ống mình nấu cũng ngon lắm nha. Khi chín rồi thì Diễm nhắc khỏi bếp, Diễm lấy ra và Diễm sẽ chừa cái phần nước lại, Diễm bắt bếp lên lại và mình sẽ luộc cái phần tôm này. Thì tôm á, mình luộc không có nên luộc lâu á, luộc tối đa là 1 phút. Lúc mà mình thấy cái con tôm nó co lại, nó cong cái mình nó lại là mình nhắc ra khỏi bếp là được. Tại luộc lâu quá nó chín thì nó khô, cái nó không có còn ngọt nữa. Đó, như vậy là được, Diễm nhắc ra khỏi bếp nha. Rồi á, mình sẽ lấy cái thịt heo xay á, mình cho vô cái phần nước này luôn. Và mình tán thịt ra tí xíu nha. Tại vì nếu mà để vô cho nước sôi nó sẽ bị đóng thành cục to, không có ngon. Diễm bắt lại lên bếp và Diễm sẽ bật lửa lớn nhất. Thì mình sẽ giống cái này á, không biết là vừa nấu hay là vừa xào nữa. Mình làm cho cái thịt xay này nó chín nha. Nấu lửa lớn luôn. Khi thịt chín rồi á, thì mình cũng sẽ mang ra, mình trút ra một cái tô. Khi mình trút ra tô á, mình sẽ giữ luôn cái nước. Tại vì nước giúp cho cái thịt heo xay không có bị khô. Diễm sẽ đi chuẩn bị cái phần nước sốt để làm cái hủ tiếu khô đó. Thì mình sẽ có dầu hào nè, mình có nước tương đen và nước tương ngọt loại đen luôn. Mình sẽ lấy lại cái nồi á, cái nồi hồi nãy mình trụng thịt á, mình cho vô lại 3 muỗng canh cái nước thịt xay. Bắt lên bếp á, thì chưa bật bếp nha. Diễm sẽ nêm vô đây 3 muỗng canh cái dầu tỏi, dầu hồi nãy mình phi tỏi đó. 1 muỗng canh hắc xì dầu là nước tương đen á, nó loãng và nó đen như vậy nè. 1 muỗng canh nước tương đen ngọt thì nó sẽ sệt hơn tí xíu. Và 1/2 muỗng canh dầu hào. 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Và 1 muỗng cà phê đường.
có miếng đường này vô thì làm cho cái sốt của mình nó đậm và nó ngọt ngọt, nó ngon hơn. Mình bật bếp lên á, khi mà mình thấy cái sốt nó vừa sôi á, thì mình tắt bếp nha. Mình cũng tiếp tục mình đảo, mình khuấy tí xíu, không có cần nấu lâu. Như vậy là mình được cái phần nước sốt để mình trộn vô cái hủ tiếu ăn rất là ngon. Thì cái sốt này hả lúc Diễm nhớ lại cái lúc ăn sao á thì Diễm làm thôi, mà thấy ăn cũng rất là ngon. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần mà rau cải. Thì ở đây Diễm có khoảng 20g hành lá nha. Tùy mình thích ăn nhiều hay ít thì mình chuẩn bị nhiều hay ít thôi. Mình sẽ cắt nhuyễn ra. Tiếp theo là khoảng 20g ngò rí. Có ngò rí á, ăn nó mới thơm. Diễm cũng cắt nhuyễn ra. Tiếp theo nữa là cái phần bông hẹ. Thì á, hủ tiếu Nam Vang á, có cái bông hẹ này mới ngon nha. Bông hẹ thì mình cắt ra một khúc khoảng cỡ 4-5 cm á. Có bông hẹ này nó nồng nồng, nó cay cay và nó ngọt á, ăn giòn giòn nữa, ngon lắm. Vậy là Diễm đã chuẩn bị xong tất cả những cái nguyên liệu để mình nấu hủ tiếu rồi. Đây là cái hủ tiếu dai mà lợi nhuyễn nè. Hủ tiếu Nam Vang á, thì mình sử dụng cái hủ tiếu dai nó mới ngon nha. Cái hủ tiếu này thì mình Diễm mua trong tiệm siêu thị của Việt Nam á. Và Diễm sẽ có cái lá rau cần tây á, rồi giá nè, hành ngò mình cắt xong rồi, phần tôm mình cũng làm chín rồi. Đây là cái bông hẹ nè, chanh với ớt. Đây là phần thịt xay. Đây là tỏi phi nè, rất là ngon luôn, giòn rụm luôn, thơm lắm. Và cái nước sốt để mình làm hủ tiếu khô. Bây giờ mình sẽ đi nấu một cái tô hủ tiếu nước trước nha. Thì Diễm sẽ đi trụng hủ tiếu. Tùy cái hủ tiếu của mình, cái này là cái hủ tiếu tươi á, nên là Diễm trụng không có lâu. Nhưng mà lưu ý là nếu mà mình làm cái tô hủ tiếu nước á, thì mình không có nên trụng cho cái hủ tiếu nó mềm nha. Tại mình sẽ chan nước vô á, nếu mà mềm quá thì nó sẽ bị bở, không có ngon. Mình sẽ trụng rồi mình thử, tức là mình cắn á, mình thấy nó chín nhưng mà nó còn cứng cứng á, thì ăn cái hủ tiếu nước nó sẽ ngon. Mình cho vô phần thịt xay nè, rồi chan nước lèo lên. Cái nước lèo thì nó trong, ngon, thơm lắm. Và mình sẽ cho thịt. Còn nếu mà có tim gan thì mình cứ cho tim gan lên. Diễm sẽ cho 2 cái con tôm. Và này là bông hẹ. Cho bông hẹ vô, không cần trụng trước luôn. Như vậy nó giòn, nó ngon lắm. Và hành nè, ngò nè, nhất là tỏi phi nha. Nhớ cho tỏi phi mới thơm. Và tiêu. Vậy là mình xong được cái tô hủ tiếu nước rồi. Ông xã Diễm thì thích ăn nước, còn Diễm thì lại thích ăn hủ tiếu khô. Bây giờ mình làm hủ tiếu khô nè. Diễm sẽ cho vô khoảng 3-4 cái muỗng canh đó, nước sốt đó, mình trộn lên rồi mình thử nha. Trộn cho thật là đều, mình thấy cái sợi hủ tiếu của mình nó nâu hết, nó đều hết là ngon. Sau đó thì mình sẽ cho thịt bằm lên. Rồi mình cũng cho thịt heo cắt lát. Rồi cho tôm, rồi bông hẹ và hành ngò. Và luôn nhớ là cho cái phần tỏi phi nha. Có cái phần này nó mới ra cái mùi hủ tiếu Nam Vang á. Rồi cho tiêu, thích ăn tiêu nhiều thì cho nhiều. Và múc riêng một cái chén nước súp. Nước súp rất là ngon luôn, thơm ngọt đậm đà. Hành ngò vô, thêm miếng tỏi phi nữa, cắt tiêu. Vậy là mình đã hoàn thành xong món hủ tiếu Nam Vang rồi. Diễm chúc mọi người có được những tô hủ tiếu thật là thơm ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.